Thì đây là BC S7 1211C. Ở đây sẽ ví dụ đấu vào một cái còi, ngõ ra đấu vào ngõ ra nguyên không. Xin chào các anh chị, em tên là Linh, kỹ sư của ATS Cada Lab. Hôm nay em xin hướng dẫn các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BLC S7 1211C AC/DC Relay lên phần mềm AT Driver Server thông qua dây cáp Ethernet. Điều này sẽ giúp cho các anh chị tạo một dự án SCADA dễ dàng hơn. Để hiểu rõ chi tiết hơn thì xin mời các anh chị đi vào phần hướng dẫn của em nhé. Tiếp theo thì em xin hướng dẫn các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BLC Siemens lên phần mềm AT Driver Server. Đầu tiên thì các anh chị cần phải cấp nguồn từ BLC, sau đó cắm dây Ethernet từ BLC vào cổng Ethernet trên máy tính. Để sử dụng được phần mềm AT Driver Server thì mấy các anh chị cần phải cài gói AT SCADA, và cách tải và cài gói AT SCADA này em đã làm ở hướng dẫn ở clip trước, các anh chị có thể xem lại. Sau khi tải và cài gói AT SCADA thì các anh chị sẽ mở phần mềm AT Driver Server lên, chạy với quyền admin, chọn New, hit vào đây để thêm channel, đặt tên. Để kết nối được với BLC Siemens thì dùng driver đó là S7 Ethernet Client. Chọn OK, chọn OK. Cái chuột phải chọn New Device. Ở đây em sẽ dùng thiết bị đó là BLC 1211C AC/DC Relay. IP thì để có được IP của BLC thì các chị cần phải cấu hình trong phần mềm TIA Portal. Đây là phần mềm trên BLC thì để cấu hình truyền thông cho nó. Địa chỉ là 192.168.1.100. Và trên BLC này đang có một đoạn code dùng để mua giá trị 10 vào phần tử thứ 5 của mảng. Sau khi đã cấu hình xong ở TIA Portal thì sẽ có IP đó là 192.168.1.100. Rack và slot này sẽ điền theo cấu hình trong TIA Portal. Lưu ý ở đây là sẽ có RIP Block Setting, các vùng nhớ như là vùng Y, vùng VB, vùng MB và vùng DB. Thì theo cách đọc thông thường thì phần mềm sẽ quét xuống thiết bị, đọc theo từng tắt, mỗi tắt sẽ quét một lần, như vậy sẽ khá tốn thời gian. Nếu như dễ chúng ta có nhiều tắt, thay vào đó chúng ta sẽ đọc theo dạng block, đọc buffer dữ liệu lên một lần, quét được nhiều tắt và chỉ quét một lần đọc lên nhiều tắt. Ví dụ ở đây from từ 0 to 10 thì sẽ đọc từ vùng nhớ MB0 cho tới MB10. Và block read array này chính là số tắt mà được quét trong một lần. Thì ví dụ như trong một channel chúng ta có 3 thiết bị BLC, mỗi thiết bị sử dụng 200 tắt thì chúng ta sẽ điền vào đây là 600 tắt để tối ưu và để quét nhanh hơn. Sau khi cấu hình xong cho thiết bị thì chúng ta sẽ chọn vào thiết bị và kích chuột phải chọn New Tắt. Tắt name ở đây em sẽ được mua một vài tắt như là nhớ Y, địa chỉ thì sẽ được quy ước trong driver S7 Ethernet, vùng Y sẽ là IB, cực vuông, số tự byte, chấm, số tự bit, bit thì gồm có từ 0 cho tới 7. Ở đây ví dụ là IB 0.0. Data type ở đây sẽ có nhiều kiểu dữ liệu. Đầu tiên đó là kiểu bool, có kích thước đó là 1 bit, nguồn giá trị của nó là 0, 1. Tiếp theo là kiểu byte,
có kích thước của nó là 1 byte thì bằng với 8 bit. Thì vùng giá trị của nó sẽ đi từ 0 cho tới 2 mũ 8 trừ 1, tương ứng với lại từ 0 cho tới 255. Tiếp theo là vùng kiểu quật thì có kích thước là 2 byte và tương ứng với 16 bit. Thì vùng giá trị của nó sẽ đi từ 0 cho tới 2 mũ 16 trừ 1, hay tương ứng với lại 0 cho tới 65.535. Tiếp theo là vùng kiểu short thì cũng có kích thước là 2 byte nhưng nó sẽ có giá trị âm. Thì vùng giá trị của nó sẽ đi từ trừ 2 mũ 15 cho tới 2 mũ 15 trừ 1, tương ứng như là trừ 32768 cho tới 32767. Tiếp theo là kiểu double quật thì nó sẽ là hai quật thì tương ứng với lại 4 byte thì vùng giá trị của nó sẽ đi từ 0 cho tới 2 mũ 64 trừ 1. Tiếp theo là kiểu lon này sẽ có kích thước của nó là 8 byte và nó cũng có giá trị âm, cho nên nó sẽ đi từ vùng là trừ 2 mũ 63 cho tới 2 mũ 63 trừ 1. Tiếp theo là kiểu float, khi các anh chị cần dùng đến dấu chấm động số thập phân thì dùng đến kiểu này có kích thước là 4 byte và vùng giá trị của nó sẽ đi từ trừ 3,4 nhân 10 mũ 38 cho tới 3,4 nhân 10 mũ 38. Độ chính xác của nó là lên tới 6 chỉ số thập phân. Tiếp theo đó là kiểu double thì double cũng là sẽ kiểu dấu chấm động nhưng nó sẽ lớn hơn kiểu float, có kích thước là 8 byte và vùng giá trị của nó sẽ đi từ trừ 1,7 nhân 10 mũ trừ 308 cho tới 1,7 nhân 10 mũ 308. Độ chính xác của nó lên tới 15 chỉ số thập phân. Thì ở đây vùng địa chỉ IP0.0 chúng ta là kiểu dữ liệu là kiểu bool. Nếu các chị đặt sai kiểu dữ liệu ở đây thì nhấn nút chép sẽ phần mềm sẽ báo lên. Hoặc là nếu không đặt dữ liệu nhấn chép thì mình sẽ không biết được là kiểu bool, sau đó nhấn apply. Status là good, là đã kết nối thành công với BUC. Tiếp theo là kiểu vùng địa chỉ quy, thì quy ước của địa chỉ quy đó là quy b, ngọc vuông, số từ byte và số từ bit. Đây cũng là kiểu dữ liệu bool, nhấn chép, nhấn apply. Ta được mua bài tắt quy 1 quy b 1.1 chép là sẽ demo một vài vùng của MB, ví dụ như là MB0 thì quy ước của vùng nhớ MB đó là MB xuất từ của byte. Ở đây nhấn chép nó sẽ là kiểu dữ liệu là byte, nhưng ở đây chúng ta cũng có thể dùng đối với các kiểu như là quật, short, double quật, long, float, double. Khi cần số thật cho chấm phẩy thì sẽ ép kiểu như nó là float, thì chết thì nó sẽ ok, và double. Và một lưu ý khi sử dụng khi ép kiểu cho vùng nhớ này, ví dụ ép cho nó vùng quật thì nó sẽ chiếm 2 byte trong địa chỉ, là gồm chiếm luôn MB0 và MB1. Apply thì nếu MB0 là kiểu quật thì địa chỉ tiếp theo của MB1 chúng ta phải đặt cách ra hai vùng nhớ thì sẽ không bị chồng chéo các địa chỉ lên nhau. Ví dụ như ở đây nếu chúng ta đặt là MB1 thì sẽ bị chồng chéo vùng nhớ lên nhau, thì các
cái tắc sẽ bị lỗi khi mà mình ghi giá trị tắc này thì có thể nó sẽ ảnh hưởng đến giá trị tắc khác. Em sẽ demo một xíu. Apply. Ví dụ như ở đây khi chúng ta đổi giá trị của tắc MB0 thì giá trị MB1 cũng sẽ bị đổi do nó đang bị chồng một byte lên nhau. Ví dụ như ở đây ghi số 1 vào thì MB1 đã bị thay đổi giá trị do đang có một byte ở MB0 mà MB1 cũng đã sử dụng chung với nhau, nên khi thay đổi giá trị về byte thấp của bên MB0 thì giá trị bên MB1 cũng sẽ bị thay đổi. Cho nên lưu ý ở đây là ta sẽ nếu dùng Word sẽ xóa này đây để đặt lại thì chúng ta phải cắt ra MB1 chúng ta có địa chỉ sẽ là MB2, mỗi Word là 2 byte nên chúng ta sẽ đặt là từ 02468. Tương tự nếu như chúng ta dùng các kiểu dữ liệu mà 4 byte 8 byte thì chúng ta phải trừ ra, ví dụ như 4 byte thì sẽ đặt 0 4 8, còn 8 byte thì sẽ đặt từ 0 8. Ok, ở đây khi đặt hai dữ liệu, một bên là MB0 và MB2 thì khi đổi giá trị ở đây thì MB2 không bị đổi, giá trị bên này thì sẽ không bị ảnh hưởng nhau. Khi chúng ta cần dữ liệu dấu chấm thì số thập phân thì chúng ta sẽ dùng cái kiểu dữ liệu float hoặc double. Ví dụ ở đây là MB4 kiểu float, đây sẽ ra dạng số thập phân. Ví dụ như là ok, kiểu float thì chúng ta sẽ ghi được có dấu phẩy số phân, ví dụ như chữ quật thì chúng ta không thể ghi được có số phân. Ví dụ như đây đi xuống thì sẽ báo bet, không thể ghi số phân xuống được. Ta chỉ ghi số nguyên được thôi. Okay. Sau khi tạo xong các tắc thì chúng ta sẽ đến với sẽ lưu lại tên. Bước tiếp theo chúng ta sẽ mở iTag Builder lên, chạy quyền admin, chọn file new project, đặt tên, chọn driver là Ateraver Clan. IP đây sẽ nhập là IP đã kết nối với Ateraver server sẽ là 192.168.156 connect. Ok, để sử dụng tất cả các tag bên Ateraver server ta sẽ chọn tool import all. Ok,
Thì cách tắt đã được import sang tắt video thành công và lưu lại, đặt tên, sau đó chọn Project Register để đăng ký cho dự án. Bước tiếp theo, các chị sẽ mở Visual Studio phiên bản 0.19 lên. Chọn Create a New Project. Ở đây chúng ta sẽ chọn dự án WinForm.NET Framework. Chọn Net. Tiếp theo ta sẽ chọn đường dẫn để lưu dự án. Ví dụ đây là Cement. Đây ta sẽ đặt tên cho dự án. Lưu ý ở đây là Net Framework 4.5. Chọn Create. Thì đây là một dạng giao diện của một dạng WinForm đơn giản. Đây gồm có các tool được import vào. Tiếp theo em xin hướng dẫn các anh chị thiết kế một vài trang giao diện đơn giản để đọc giá trị và điều khiển các tách bên Atera Server. Đầu tiên các anh chị sẽ kéo tool iDriver vào. Tiếp theo sẽ chọn iLabel để hiển thị một vài đường nhớ. Đây chúng ta sẽ chỉnh cho to hơn một xíu. Ok. Copy ra cho C là cho V. Đây là các ta sẽ đặt tắt cho nó. Driver thì chọn driver 1, tắt name ta sẽ đặt vùng mb0 sẽ là mb1 và mb2. Thêm ta sẽ kiếm một cái button và ta sẽ dùng demo một cái hình ảnh may. Ví dụ đây là một cái motor cho các vùng nhớ họ ra quy. Ta sẽ đặt tắt cho nó iDriver 1. Active value sẽ là giá trị 1. Make connection active sẽ là ví dụ như là motor active màu xanh, passive là màu xám. Ok, ta sẽ chỉnh lại hình cho đẹp. C là bằng 0, tắt cái đây sẽ là quy 0, V
ta sẽ copy ra cho một tắt quy một. Sẽ gắn tắt cho lúc này có color active, đây là màu khi chúng ta nhấn đuổi giá trị xuống 1, màu làm xanh, màu đỏ là khi giá trị về 0. Đi feedback là true thì có phản hồi về hay không, còn nếu false thì không phản hồi. Tắt name, chọn tắt không. Test action tiếp này là khi ghi xuống thành công và đổi về giá trị 1 thì sẽ hiện trừ on. Khi test native này là khi giá trị là 0. Ok, tương tự lúc này ta sẽ gắn tắt cho nó. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn start để chạy lên để kiểm tra. Mở Ethereum server lên. Thì các giá trị vùng nhớ để hiển thị đúng trên form, và các ngõ ra Q0 và Q1 tại đây là 0, trên này đang là off. Sẽ nhấn thử, nhấn thì sẽ đổi về on và motor sẽ chạy. Mình nhớ Q0 để đổi lên 1, tương tự như Q1 khi nhấn sẽ đổi. Ok, đây sẽ tắt. Tiếp theo sẽ quay thực tế BUC hiện tại. Đây là giao diện SCADA và BUC được lắp ngoài thực tế. Thì đây là BUC S7 1211C. Ở đây sẽ ví dụ đấu vào một cái còi, ngõ ra đấu vào ngõ ra Q0. Ở đây em sẽ kích cho nó on. Thì trên giao diện sẽ sáng màu xanh và cái còi sẽ nhấp nháy, và trên BUC ngõ ra Q0 sẽ sáng, và đồng thời đang có ngõ ra Q1 cũng đang sáng theo trên giao diện. Tiếp theo sẽ tắt cả hai, tắt Q0, tắt Q1. Ok, thì trên giao diện đã tắt và còi cũng đã tắt, và trên BUC cũng đã tắt đèn. Ok. Tiếp theo em sẽ hướng dẫn các anh chị tạo một phát web đơn giản để đọc giá trị từ các tag Ethereum server. Đầu tiên các anh chị cần phải kéo tool iWeb Service vào để giúp kết nối và giúp cho phát web kết nối và đọc được dữ liệu. Sau đó chúng ta sẽ cấu hình cho nó. Chọn driver 1, bot sẽ chọn bot tùy ý, ở đây sẽ đặt là 9050. Server chúng ta sẽ đặt là theo IP v4 1.6. Ok, sau đó ta sẽ chạy lên. Để chạy được phát web và WinForm cùng lúc thì chúng ta sẽ đảm bảo là WinForm sẽ được chạy và không được tắt WinForm. Nếu tắt WinForm thì phát web sẽ bị ngắt kết nối dữ liệu.
Ok, tiếp theo chúng ta sẽ mở Fabric lên, Fabric Designer lên. Chọn file, chọn new. Ở đây ta sẽ chọn đúng địa chỉ IP lúc nãy, bọt sẽ là 9050. Ok, thêm view, trong view có nhiều row, ta sẽ ấn tên column. Tiếp theo ta sẽ tạo các component. Ở đây để demo đơn giản các icon. Tên, ví dụ đây là Win0. Ta sẽ chọn Win0, chọn ok, ta sẽ copy ra và sau đó sửa lại. Đây là Win1, tắt là Win1. Ok, theo đây là MB0, tắt này là MB0, này là MB1. Chọn tắt là MB1. Ok, đây là MB2, tắt là MB2. Ok, ok, thì tiếp theo để lưu được file Fabric Designer này, ta cần phải vào, đầu tiên ta vào thư mục Odyssey, chọn program file, chọn item role, chọn Fabric Designer, chọn template này, copy, sau đó đưa ra thư mục chúng ta muốn chứa các file để deploy lên AES. Ví dụ đây ta sẽ đưa vào thư mục kêu là tạo thư mục là web, sau đó chúng ta paste nó vào đây. Ok, tiếp tục mở Fabric Designer lên, chúng ta sẽ lưu nó lại, chọn file, save, lưu vào đường dẫn chúng ta vừa mới paste lúc nãy, lưu đề, ta sẽ lưu đề lên file template, add config, lưu đề lên file này. Ok, tiếp theo chúng ta sẽ mở IIS lên để tạo một đường, một trang web. Add website, ta sẽ đặt tên cho nó domain. Ở đây chọn application tool là .NET version 1.5. ok, đường dẫn chính là đường dẫn lúc nãy chúng ta vừa mới tạo. Ok,
Đây sẽ là địa chỉ, là địa chỉ IPv4 đây. Sẽ đặt một cái bot. Ok, ta sẽ kích vào browser 192.168.1.56.2.90 để chạy trên web lên. Đây là một giao diện nguồn phát viết đơn giản, được thiết kế các nguồn quật để load số thành công. Ta sẽ thử đổi các tab. Đây là một thì đã được cập nhật phát viết để hiển thị đúng. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong các anh chị về thiết kế một phát viết đơn giản. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong cho các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BLC S71211C ACDC Relay lên phần mềm AT Driver Server thông qua dây cáp Ethernet. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.